Xin kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với kênh YouTube của Elite Law Firm. Tôi là luật sư Tuyên Trần đến từ Elite Law Firm. Trong clip ngày hôm nay, tôi muốn chia sẻ với quý vị và các bạn về những cái điểm mới của luật sở hữu trí tuệ sửa đổi năm 2022. Đây là những cái điểm mới sửa đổi của luật để đáp ứng cái nhu cầu kinh doanh trong cái thời kỳ cách mạng công nghiệp 4.0 cũng như là đáp ứng cái cam kết của Việt Nam trong các cái hiệp ước đa phương CPTPP và EVFTA. Thứ nhất, về các cái nội dung sửa đổi của luật sở hữu trí tuệ liên quan đến quyền tác giả và quyền liên quan thì luật có khá là nhiều các cái sửa đổi. Tuy nhiên chúng tôi chia sẻ những cái điểm sửa đổi chính. Luật quy định về cái khái niệm thế nào là hành vi sao chép. Trước đây thì hành vi sao chép luật chỉ quy định chung là sao chép tác phẩm. Còn bây giờ luật đã quy định rõ là sao chép tác phẩm và một phần của tác phẩm cũng bị coi là hành vi sao chép. Cái điều này nó khá là quan trọng khi chúng ta giải quyết cái việc xác định xâm phạm cái quyền tác giả và quyền liên quan. Sao chép một phần tác phẩm sẽ bị coi là hành vi sao chép và là xâm phạm đối với tác phẩm. Rồi tiếp theo là những cái thay đổi liên quan đến các cái biện pháp bảo vệ công nghệ cho tác phẩm. Thì trước đây luật chỉ quy định chung nhưng hiện nay thì luật mới đã quy định rõ về các cái biện pháp áp dụng công nghệ trong cái việc bảo hộ tác phẩm. Ví dụ như là luật đưa ra quy định là đưa ra cái biện pháp công nghệ vào trong cái tác phẩm để xác định rõ cái thời điểm sáng tạo ra tác phẩm, xác định rõ thời gian sáng tạo và xác định rõ tác giả sáng tạo tác phẩm để dễ xác định cái hành vi xâm phạm bản quyền sau này. Cái thay đổi tiếp theo đối với việc bảo hộ bản quyền là luật sở hữu trí tuệ 2022 cho phép là chuyển quyền sử dụng đối với quyền đặt tên đối với tác phẩm. Trước đây thì đối với quyền nhân thân gồm quyền đứng tên, quyền đặt tên, quyền công bố và quyền bảo vệ tính toàn vẹn của tác phẩm là quyền nhân thân. Và luật cũ thì cho phép là chuyển giao cái quyền công bố trong cái quyền nhân thân cho người khác và tổ chức khác. Thì theo luật mới thì luật mở rộng thêm là cho phép chuyển giao cả cái quyền đặt tên của tác phẩm cho một cá nhân và tổ chức khác. Đây cũng là một cái sửa đổi đáng lưu ý của luật sở hữu trí tuệ 2022. Ngoài ra thì luật mới cũng quy định một cái điểm rất là quan trọng là tác giả là gì. Tác giả của tác phẩm theo luật mới là con người trực tiếp sáng tạo ra tác phẩm, và đồng tác giả hay là người cùng với tác giả, những hai người cùng sáng tạo ra cái tác phẩm. Ở luật cũng quy định rõ là những cái người ý kiến cố vấn tư vấn cho tác giả để tạo ra tác phẩm ấy, thì không phải là tác giả. Thì đây là những cái điểm mới của luật sở hữu trí tuệ 2022 quy định về tác giả. Trong cái trường hợp này thì chúng tôi thấy có một cái khía cạnh khá là cụ thể và khá là thú vị là vì luật đã quy định là tác giả là người trực tiếp sáng tạo ra tác phẩm, cho nên là với câu hỏi là liệu hệ thống AI hay là hệ thống trí tuệ nhân tạo tạo ra một tác phẩm dựa trên cái phần mềm thì có được coi là tác giả hay không, thì căn cứ với cái định nghĩa này thì chúng tôi có thể hiểu và khẳng định là AI không được coi là tác giả theo luật sở hữu trí tuệ 2022 của Việt Nam sửa đổi. Luật sở hữu trí tuệ năm 2022 sửa đổi thì có một số cái bổ sung khá là quan trọng về việc bảo hộ sáng chế. Thứ nhất là luật quy định rõ cái trường hợp mà sáng chế bị mất tính mới. Cụ thể là trong cái trường hợp mà sáng chế mà bị có cái giải pháp bộc lộ trong cái đơn ưu tiên hay có ngày nộp đơn của cái đơn đối chứng ấy, sớm hơn cái ngày nộp đơn sáng chế, nhưng lại được cái đơn đối chứng đó lại được công bố muộn hơn cái ngày nộp đơn sáng chế, thì trước đây luật không quy định rõ. Thì theo quy định của luật sở hữu trí tuệ sửa đổi thì trong trường hợp này bị coi là mất tính mới, có nghĩa là cái đơn người ta nộp đơn trước hay có ngày ưu tiên trước nhưng người ta công bố sau cái ngày nộp đơn của đơn sáng chế đó, thì trước đây luật không quy định nhưng bây giờ luật quy định rõ đấy là mất tính mới, có nghĩa là sau khi cái đơn đấy bộc lộ mà phát hiện ra là cái giải pháp đấy lại trùng với cái đơn bộc lộ sau, nhưng mà cái đơn bộc lộ sau lại có cái ngày nộp đơn và ngày ưu tiên trước, thì trong cái trường hợp này luật quy định là mất tính mới. Tiếp theo là luật còn quy định về cái trường hợp
sáng chế có thể là bị hủy bỏ trong một số cái trường hợp cụ thể mà trước đây thì luật không quy định rõ. Cụ thể là sáng chế bằng độc quyền sáng chế có thể bị hủy bỏ trong một số trường hợp mà có cái căn cứ sau đây. Thứ nhất là cái bằng sáng chế có cái đơn ưu tiên mà cái phạm vi đơn ưu tiên, cái phạm vi đơn cái bằng độc quyền bảo hộ sáng chế này rộng hơn cái đơn ưu tiên ban đầu. Thì trong trường hợp này cũng là cái căn cứ để hủy bỏ bằng độc quyền sáng chế. Tất nhiên là trường hợp này có thể là hủy bỏ một phần chứ không phải hủy bỏ toàn bộ cái bằng sáng chế. Đối với những cái phần mà cái đơn được nộp rộng hơn cái đơn ưu tiên ban đầu. Thứ hai là luật cũng quy định là trong cái trường hợp mà cái bằng độc quyền sáng chế mà các cái giải pháp kỹ thuật bộc lộ nó không đầy đủ, hoặc là bộc lộ nó mơ hồ mà một cái người có trình độ hiểu biết trung bình trong lĩnh vực không thể hiểu được cái bằng độc quyền sáng chế đó, thì luật cũng quy định là trong trường hợp này thì cũng là một cái căn cứ để hủy bỏ bằng độc quyền sáng chế. Một cái điểm thứ ba, cái căn cứ để hủy bỏ bằng độc quyền sáng chế thứ ba là cái bằng độc quyền sáng chế lại được tạo ra dựa trên cái nguồn gốc của những cái tri thức truyền thống hay là nguồn gốc gen đối với những loại cây mà đang có mà được bảo hộ dưới dạng là tri thức truyền thống, thì cũng là căn cứ để hủy bỏ bằng độc quyền sáng chế. Và một cái nữa là bằng độc quyền sáng chế mà lại vi phạm cái quy định về các cái sáng chế bảo mật, những cái quy định về an ninh an toàn sáng chế, mà trong trường hợp đấy thì sẽ được bảo hộ ở một dạng riêng. Thế nhưng mà bằng độc quyền sáng chế đã vi phạm các quy định đó thì cũng là căn cứ để hủy bỏ bằng độc quyền sáng chế. Cái này thì đặc biệt nó liên quan đến những cái công nghệ cao, những công nghệ mang tính cạnh tranh của quốc gia, như công nghệ về công nghệ thông tin hay là công nghệ hàng không hay là công nghệ vũ khí. Đó là những cái mà có thể bằng độc quyền sáng chế được cấp mà vi phạm quy định về an ninh hoặc là phải bảo mật theo quy định của luật. Đối với bảo hộ kiểu dáng công nghiệp, luật sở hữu trí tuệ năm 2022 có một số cái sửa đổi và thay đổi nó nổi bật như sau. Thứ nhất là luật mới đã quy định rõ về cái khái niệm về kiểu dáng công nghiệp, là luật cũng bảo hộ cho cái kiểu dáng công nghiệp một phần của sản phẩm. Trước đây thì luật quy định là kiểu dáng công nghiệp là toàn bộ hình dáng bên ngoài của cái sản phẩm đó. Nhưng mà theo cái khái niệm của kiểu dáng công nghiệp theo luật mới sửa đổi ấy, thì kiểu dáng công nghiệp cũng có thể là cái hình dáng bên ngoài của một bộ phận sản phẩm. Có nghĩa là nếu mà trước đây thì đối với những cái sản phẩm nó được lắp ghép từ nhiều các bộ phận độc lập với nhau, ví dụ như một cái xe máy hay một cái ô tô, chúng ta muốn bảo hộ một cái yếm ở xe máy hay một cái phần đầu của ô tô thì chúng ta phải bảo hộ toàn bộ cái ô tô, và chúng ta tập trung vào mô tả cái phần đầu hay cái yếm phần đầu của cái ô tô hay cái yếm của cái xe máy. Tuy nhiên là luật mới thì cho phép bảo hộ là một phần hoặc một bộ phận của sản phẩm, thì cái phần đầu của cái ô tô hay là cái yếm của xe máy chúng ta có thể tách ra, chúng ta bảo hộ như một cái kiểu dáng độc lập, là bộ phận của cái sản phẩm đó. Thế do vậy là cái luật cũng mở rộng cái đối tượng bảo hộ của kiểu dáng công nghiệp hơn so với trước đây. Đây cũng là một cái quy định để đáp ứng cái cam kết của Việt Nam trong cái hiệp định EVFTA, mà ở cái hiệp định đã quy định là phải bảo hộ một phần hay riêng phần đối với một bộ phận của sản phẩm. Tiếp theo, một cái quy định của đơn kiểu dáng công nghiệp cũng khá là quan trọng là cái kiểu dáng công nghiệp, đơn kiểu dáng công nghiệp có thể được công bố muộn hơn. Có nghĩa là trước đây luật quy định thì là cái đơn kiểu dáng công nghiệp phải được công bố trong vòng 2 tháng kể từ cái ngày có quyết định chấp nhận đơn hợp lệ. Tuy nhiên là theo luật sửa đổi mới thì cái đơn kiểu dáng công nghiệp ấy có thể được công bố muộn hơn theo yêu cầu của chủ đơn. Ví dụ chủ đơn có một cái đơn đề nghị yêu cầu công bố muộn thì luật cũng cho phép là cái đơn đấy sẽ được công bố trên công báo của Sở Hữu Công nghiệp muộn hơn so với cái quy định là trong vòng 2 tháng, mà luật quy định cho phép là được kéo dài đến tháng thứ 7 kể từ ngày nộp đơn. Có nghĩa là trước đây thì cái đơn kiểu dáng công nghiệp phải công bố trong vòng 2 tháng, là tối đa là từ ngày nộp đơn cho đến khi được công bố là tháng thứ 3.
Hiện nay thì theo luật mới cho phép thì đến tháng thứ 7, có nghĩa là cái chủ đơn kiểu dáng công nghiệp có thể là lựa chọn cái việc công bố muộn đến 4 tháng so với trước đây. Trên đây là một số cái giới thiệu của chúng tôi về những cái điểm sửa đổi đáng chú ý của luật sở hữu trí tuệ 2022 và sẽ có hiệu lực từ mùng 1 tháng 1 năm 2023. Chúng tôi hy vọng rằng những cái chia sẻ của chúng tôi ở trên là hữu ích và giá trị đối với các bạn và quý vị. Hy vọng là sẽ được gặp lại quý vị và các bạn trong những video tiếp theo của chúng tôi. Mong quý vị và các bạn hãy bấm like, share để ủng hộ chúng tôi trong các cái clip này và clip tiếp theo. Xin cảm ơn.